Hôm nay mình sẽ gửi đến anh chị và các bạn một bài pháp thơ Ngộ Kiếp Phù Sinh. Sinh ra giữa chốn hồng trần, trên hành tinh sống rất cần yêu thương. Ở trong thế giới vô thường, chúng sinh bốn biển mười phương một nhà. Cùng là tạo hóa sinh ra, cùng là có mẹ, có cha sinh thành. Cùng môi trường sống xung quanh, cùng chung trái đất màu xanh hữu tình. Cùng trong muôn kiếp nhân sinh, cùng cho muôn vẻ, muôn hình, muôn nơi. Cùng chung dưới một bầu trời, cùng nhau chỉ một mảnh đời mà thôi. Cùng chung trong một chiếc nôi, cùng trong nhân quả mãi trôi không ngừng. Cùng trong tiền kiếp đã từng, cùng đây hiện kiếp không ngừng bôn ba. Hỡi người trên nẻo đường xa, hãy quay đầu lại vượt qua dòng đời. Hỡi người chìm nổi ngoài khơi, hãy thôi hập lặng để bơi vào bờ. Mấy ai biết được chữ ngờ, mấy khi lá rụng đợi chờ mùa thu. Hỡi người có mắt như mù, cứ ôm giữ mãi oán thù làm chi. Đời người mấy lúc mấy khi, làm người hãy lấy lương tri soi đường. Người mà không có tình thương, như cây khô héo đoạn trường khổ đau. Thôi đừng hãm hại lẫn nhau, hơn thua tranh đảo nỗi đau thêm dài. Đừng vì hai chữ sinh nhai, gai bao tiếng khóc bi ai não nề. Hỡi người dứt bỏ lầm mê, hãy buông dao kiếm bỏ nghề sát sanh. Các người làm chị làm anh, sao không thương tiếc nỡ đành giết em. Các người hãy nhớ rồi xem, vay thì phải trả gấp thêm bội phần. Trò đời như án phù văn, các ngươi sao lại bất nhân thế này. Đào rơi máu đổ mỗi ngày, thịt xương chồng chất mãi đài thêm lên. Các ngươi cải thế bề trên, cải quyền sinh sát chẳng nên làm người. Các ngươi sao có thể cười, chúng sinh đang khóc các người nghĩ sao. Các người có biết vung dao, chúng sinh tan tóc thét gào đau thương. Thế gian có một con đường, quay đầu tỉnh ngộ hoàn lương cuộc đời. Làm đi hỡi kẻ thức thời, các ngươi sẽ có cuộc đời an vui. Các người chớ có dễ vui, được chăng hai chớ niềm vui chẳng tài. Rồi khi nhân quả hiện bày, các người
sẽ mãi đọa đài thân tâm. Khắp nơi tuyệt vọng thác gầm, tiếng kêu ai oán sao cầm lệ rơi. Hỡi người sống ở trên đời, hãy luôn ghi nhớ những lời chúng sinh. Vĩnh Quảng xin cảm ơn các anh chị và các bạn đã chú ý lắng nghe và sẻ chia. Xin hết.